everyone, welcome to Tuyết channel. Today I'm back, but I don't give lesson video again because I have so many things to do. I have been so busy, but instead I have a video to show everyone how to see the people in Switzerland in the winter. Go to the high mountain, snow mountain for skiing. This is the mountain, snow mountain, and so there are two my children here are skiing with their dog. I hope my video is relaxing people. Không thấy luôn. And, thank you for watching my video all the time and give me a like and subscribe. Thank you. Xin chào quý vị, các bạn quay trở lại kênh Tuyết Việt. Ngày hôm nay thì Thư không có video bài học bởi vì Thư có rất nhiều việc phải làm. Mình rất là bận và không có thời gian để làm video cho các bạn. Nhưng thay vào đó thì hôm nay Thư có một video chỉ cho mọi người xem cảnh trên núi tuyết và một cái sĩ đến trên núi tuyết để mà chơi trượt tuyết vào mùa đông. Và đây là cũng là ngọn núi tuyết có hai các con của mình đang chơi trượt tuyết cùng nhóm. Đây là những cái dụng cụ để mà ski trượt tuyết đó. Mình trên đây. Khi mà những người mà trượt tuyết xong á, từ trên núi tuyết cao á xuống và bắt đầu họ để cái ski ở here và họ nghỉ ngơi ăn uống gì đó và họ sẽ chơi tiếp. Đây là những dụng cụ mà trượt tuyết đây. Dành cho người lớn, dành cho trẻ em đều có hết. Very cold, so much snow. Các con có tin ở trên xuống ở trên cao kia kìa. Mình không thể nào thấy được đâu. Đi về đâu, They arrive now hả? Okay, good.
Bravissima nha. Chơi trượt tuyết nên không có được đi trong đó. Like a bird on a tree. I'm just sitting here. For eating. No, wait here. I got time. It's clear to see. Maybe. From up here, On people go to ski. the world seems small. We can sit Chưa đâu, bây giờ together. chưa ít đâu. Nó. It's so beautiful. You and me, we meant to be Đây cả nhà ơi. in the great outdoors, Quá đẹp luôn. forever free. Cứ đi đợi đi. Cứ stand here to wait. Sometimes you need to go, Yes. take a step back I stand here to wait them. to see the truth around you. From a distance you can tell. Wow. Này giỏi quá. Meant to be in the great outdoors, forever free. You and me, meant to be in the great outdoors, forever free. Nhìn tí dài nai xuống cũng được. See dài nai go down, when I go down, it's so okay. Thì cứ stand here and to what? And go stand. So I think I hear better